chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo cardigan đính hoa cúc như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Chất liệu đây mình sử dụng đó là len Coton 50g một cuộn, và ở đây các bạn cần phải có 10 cuộn màu tím, một cuộn màu trắng và một cuộn màu vàng. Và kim móc ở đây mình sử dụng gồm có hai loại, một loại có độ dày là 4mm và loại còn lại có độ dày là 4.5mm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng màu tím này để móc phần áo cho mình. Các bạn sẽ bước vào và móc phần viền áo cho mình. Thì để móc được phần viền áo, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình, và cái lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên cho mình tổng cộng là 12 mũi móc xích. 1 Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ cho mình 12 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. 1, 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, 1, 2, 3 và 4. Và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ nhất. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Thì dòng thứ hai này các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Thì các bạn hãy nhìn là cấu tạo của mỗi chân mũi là gồm có hai sợi len đan vào nhau và tạo thành chữ V như thế này. Một sợi len thì nằm ở phía bên dưới, còn một sợi len thì nằm ở phía bên trên. Thì dòng thứ hai này các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của sợi len nằm ở phía bên dưới, sau đó thì kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đến chân móc thứ hai các bạn cũng sẽ móc tương tự như vậy cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ hai. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Và để móc dòng thứ ba đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại và đâm vào chân móc thứ hai của sợi len nằm ở phía bên dưới này, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ ba. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba. Thì đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ hai, còn đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ ba. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 113. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 12 chân mũi. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 113 rồi thì các bạn đã móc xong phần viền. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân dưới cho chiếc áo. Thì các bạn sẽ dùng cái sợi len này để tiếp tục móc phần thân dưới luôn. Và để móc dòng thứ nhất của phần thân dưới, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Và để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn móc lên ở phần viền. Và đối với dòng mà các bạn móc lên bằng cái mũi móc kép, một chân mũi các bạn sẽ đâm vào phần đầu, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần giữa. Còn dòng mà các bạn móc lên bằng cái mũi móc đơn thì mỗi một dòng sẽ tương đương với lại là một chân mũi. Và như vậy tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai là nằm ở phần giữa của mũi móc kép và móc lên cho mình một mũi móc kép. Chân mũi thứ ba là dòng mà các bạn móc lên bằng mũi móc đơn. Tiếp tục đến chân mũi thứ tư là nằm ở phần đầu của mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ nhất. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 171 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và ở dòng thứ hai này thì các bạn sẽ đâm vào khoảng trống giữa các chân mũi với nhau và móc lên cho mình cái mũi móc kép. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào khoảng trống đầu tiên là nằm ở giữa chân mũi thứ nhất và chân mũi thứ hai là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào khoảng trống thứ hai là nằm ở giữa chân mũi thứ hai và chân mũi thứ ba và móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo.
Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ móc cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ hai và còn lại một khoảng trống cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một khoảng trống cuối cùng như thế rồi, cũng chính là khoảng trống giữa chân mũi thứ 170 và chân mũi thứ 171, thì các bạn sẽ bỏ qua khoảng trống cuối cùng này cho mình và các bạn sẽ đâm vào chân móc cuối cùng, cũng chính là mũi móc xích thứ ba tính từ dưới tính lên. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 171 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 12, và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 171 chân mũi. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân trên cho chiếc áo. Và để móc phần thân trên này, trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 38 chân mũi cho mỗi phần, và phần thứ hai có tổng số chân mũi là 95 chân mũi. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ nhất trước nha. Để móc dòng thứ 13 của phần thứ nhất, trước hết đó là các bạn cần phải gầy lên cho mình tổng cộng là 3 mũi móc xích, 1, 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và đâm vào khoảng trống đầu tiên này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 13 này còn lại một khoảng trống cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 13 và còn lại một khoảng trống cuối cùng như thế này rồi, đó là khoảng trống nằm ở giữa chân mũi thứ 37 và chân mũi thứ 38, thì các bạn sẽ bỏ qua khoảng trống cuối cùng này. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 38, móc lên cho mình một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 13 rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 38 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 14, và bắt đầu từ dòng thứ 14 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 13 mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 34, và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 38 chân mũi. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 rồi thì các bạn đã móc xong phần thứ nhất, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại cho mình bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt, và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ ba cho mình, và cách móc phần thứ ba sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ ba rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc phần thứ hai cho mình, và cách móc phần thứ hai thì cũng sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất, và nó chỉ khác ở một chỗ là tổng số mũi mà các bạn cần giữ nguyên là 95 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ ba và phần thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ ba và phần thứ hai rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua tạo hai phần vai cho mình. Thì để tạo được hai phần vai, trước hết đó là các bạn cần phải chia phần thứ hai này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần A, tiếp tục là phần B và cuối cùng là phần C. Thì phần A và phần C có tổng số mũi là giống nhau, là gồm có 38 mũi cho mỗi phần, và phần B có tổng số mũi là 19 chân mũi. Thì sau khi mà các bạn đã chia ra làm 3 phần rồi, bước tiếp theo đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn nối phần vai nằm ở phía bên tay trái trước nha, bằng cách là các bạn sẽ nối phần A này với lại phần thứ nhất, và ở đây mỗi một phần các bạn có tổng cộng là 38 chân mũi, thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến cuối dòng, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã nối xong rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt, và như vậy là các bạn đã nối xong phần vai thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần vai thứ hai cho mình
Cụ thể là các bạn sẽ nối phần C với lại phần thứ ba, và cách nối thì cũng sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc 2 phần tay áo cho mình. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần tay áo thứ nhất nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để móc phần tay áo thứ nhất, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên của dòng thứ 12 nằm ở phần thứ hai, là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân móc đầu tiên này cho mình. Sau đó thì móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần tay áo cho mình. Thì để nhận biết được là các bạn sẽ móc vào chân mũi nào thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên phần thân áo, đó là các bạn đã móc lên bằng cái mũi móc kép. Như vậy một chân mũi là nằm ở phần giữa của mũi móc kép và chân mũi kế tiếp là nằm ở phần đầu. Và sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai là nằm ở phần giữa của mũi móc kép, là nằm ở đây. Tiếp tục kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Và ở chân mũi thứ ba là nằm ở phần đầu. Sau đó thì đến chân mũi thứ tư thì các bạn sẽ bỏ qua và các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ năm là nằm ở đây. Tiếp tục móc lên cho mình một mũi móc kép. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 6 và chân mũi thứ 7 này, móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép trên 2 chân móc. Tiếp tục các bạn sẽ bỏ qua chân mũi thứ 8 và đâm vào chân mũi thứ 9, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là cứ 3 chân mũi thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân mũi và đâm vào các chân mũi, móc lên cho mình các mũi móc kép cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 67 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay lại mặt trong của phần móc. Và sau đó thì các bạn sẽ đâm vào khoảng trống đầu tiên của chân mũi thứ nhất và chân mũi thứ hai là nằm ở đây. Tiếp tục kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một khoảng trống và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ hai và còn lại một khoảng trống cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một khoảng trống cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua khoảng trống cuối cùng này, và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 67 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba nằm ở đây. Sau đó thì kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Để móc dòng thứ ba đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ra mặt ngoài của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một khoảng trống và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Và đến đây thì các bạn sẽ lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ ba. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba như mình đã hướng dẫn. Thì đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ hai, còn đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ ba. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 36. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 36 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 37. Với dòng thứ 37 này các bạn sẽ giảm mũi cho mình, đó là cứ 3 chân mũi thì các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi. Và cụ thể cách móc dòng thứ 37 sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ra mặt ngoài của phần móc. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai này và kéo lên qua một lần. Tiếp tục đến chân mũi thứ ba cũng như vậy. Sau khi đã có 3 đầu len cùng kim như thế rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ tư này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đến chân móc thứ 5 và chân móc thứ 6 thì các bạn sẽ đâm vào hai chân móc này và giảm đi cho mình một chân mũi tương tự giống như là chân móc thứ hai và chân móc thứ ba mình đã hướng dẫn.
Thì bắt đầu từ chân móc thứ tư này, các bạn sẽ bắt đầu lặp lại công thức giảm mũi. Đó là với chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ đâm vào và móc lên cho mình một mũi móc kép, và với 2 chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi, và các bạn cứ lặp lại công thức giảm mũi như vậy cho đến hết dòng thứ 37. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 37. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 37 rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 45 chân mũi. Và để kết thúc dòng thứ 37 thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xếp thứ ba nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 37 thì các bạn đã móc xong phần tay áo. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền tay áo cho mình. Thì để móc được phần viền tay áo, trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình 12 mũi móc xích. 1, 2. Thì sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 12 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất của phần viền. Và để móc lên dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. 1, 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 4 chân móc xích đầu tiên, 1, 2, 3 và 4, và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 là nằm ở đây. Kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ nhất. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12 chân mũi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối dòng thứ nhất này với lại phần tay áo cho mình bằng cách là các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân mũi thứ hai và đâm vào 2 chân mũi kế tiếp, đó là chân mũi thứ ba và chân mũi thứ tư, móc liên tục cho mình 2 mũi dời trên 2 chân móc. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và bắt đầu móc lên cho mình dòng thứ hai. Và ở dòng thứ hai này thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ hai. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Và để móc dòng thứ ba đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại và bắt đầu từ chân móc thứ hai này thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép cho đến hết dòng thứ ba. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc thứ 5 của phần tay áo và đâm vào 2 chân móc kế tiếp, đó là chân móc thứ 6 và chân móc thứ 7, móc liên tục cho mình 2 mũi dời trên 2 chân móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ tư, và bắt đầu từ dòng thứ tư này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền rồi thì tổng số dòng mà các bạn đã móc lên cho phần viền tay áo là 30 dòng. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 30 này với lại các chân mũi của dòng thứ nhất. Thì mỗi một dòng gồm có 12 chân mũi thì các bạn sẽ đâm vào 12 chân mũi của mỗi dòng này và móc đủ cho mình 12 mũi móc đơn, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Thì sau khi mà các bạn đã nối xong phần viền rồi thì các bạn đã móc xong phần tay áo thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc phần tay áo thứ hai cho mình là nằm ở phía bên tay phải. Và cách móc phần tay áo thứ hai này cũng sẽ tương tự giống như là phần tay áo thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần viền của áo cho mình, và cụ thể cách móc sẽ là như sau.
Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền cổ áo rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua khâu 2 hạt nút cho mình. Đầu tiên đó là các bạn cần phải có 2 hạt nút với đường kính là 2 cm như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ định hình vị trí của từng hạt nút trên phần viền cổ áo cho mình. Sau khi mà các bạn đã định hình xong rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ khâu hạt nút cho mình, và cụ thể cách khâu sẽ là như sau. Và sau khi mà các bạn đã khâu xong hạt nút thứ nhất rồi, với hạt nút thứ hai cách khâu cũng sẽ tương tự giống như là hạt nút thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã khâu xong hạt nút còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu trắng và màu vàng này để móc lên cho mình những bông hoa cúc. Và cách móc những bông hoa cúc này mình đã có hướng dẫn ở một video trước rồi, mình sẽ để đường link của video đó dưới mô tả của video này, các bạn hãy bấm vào đó để xem nha. Và các bạn sẽ móc lên cho mình tổng cộng là 20 bông hoa cúc, và mỗi bông hoa cúc này sau khi móc xong các bạn sẽ chừa một cái đoạn len dài khoảng 30 cm cho mình. Và tiếp theo đó là các bạn sẽ khâu những bông hoa cúc này vào phần áo cho mình, và cụ thể cách khâu sẽ là như sau. Thì sau khi mà các bạn đã khâu xong bông hoa thứ nhất rồi thì với những bông hoa còn lại cách khâu cũng sẽ tương tự giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã khâu xong những bông hoa còn lại. Thì sau khi mà các bạn đã may xong những bông hoa cúc này rồi thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo cardigan đính hoa cúc như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like, và nếu đây là lần đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video về hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.